Xin mời cả nhà mình sẽ cùng đứng lên để dành một tràng pháo tay còn lớn và giòn giã hơn nữa để mời lên sân khấu Thạc sĩ, bác sĩ nội trú Thái Nhân Sâm, Viện trưởng Viện Y học Cứu sự sống. Dạ, rất là mong là, chúng em ngồi đây sẽ nhận được rất là nhiều những cái kiến thức tuyệt vời từ bác, về chủ đề đột quỵ ngày hôm nay ạ. Xin mời bác. Chúng ta hãy dành cho em xinh xinh đẹp chúng ta một tràng pháo tay thật lớn nữa đấy ạ. Một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Chúng ta thấy MC của chúng ta ngày hôm nay thế nào ạ? Có xinh không ạ? Thiệt xinh không? Nói có hay không? Nói nhiều thì Bác Trâm hay nói một câu đó là gì? Không có cách gì khác cả, chúng ta chỉ có thể gì? Trải nghiệm nhiều, nói nhiều. Mà Bác Trâm hay dùng một cái từ là nói nhiều thì sẽ trơn gì? Trơn mồm. Có ai biết từ mồm là gì không? Có biết không? À, cái miệng đúng không ạ? Vâng, trước hết thì, xin được gửi lời chào yêu thương tới tất cả anh chị em đã có mặt trong buổi sáng đặc biệt ngày hôm nay ạ. Vâng, khi vỗ tay thì chúng ta có nên cười để cho tươi không ạ? Một tràng pháo tay thật lớn và một nụ cười thật tươi đó. À, chúng ta hãy, quay sang người bên trái và người bên phải mình bắt tay và chúc bạn một buổi sáng tốt lành ạ. Cảm ơn bạn đã ngồi cạnh mình ngày hôm nay đấy ạ. Cho dù, chúng ta ngày hôm nay thì, tôi biết được là chúng ta có những người đến từ gì? Từ Đà Nẵng này, có được người đến từ gì? An Giang này, từ miền Tây xa xôi lên đây. Tại sao chúng ta lại có mặt ở đây ạ? Tại sao chúng ta lại có mặt ở đây? Có duyên với nhau. À, bác Sâm biết được là chắc chắn là chúng ta sẽ có một người bạn giới thiệu hoặc là mách cho chúng ta mới biết được đúng không ạ? Và đó chính là duyên của chúng ta. Vậy thì con nên cảm ơn cái người đã cho chúng ta cái thông tin này một tràng pháo tay để cảm ơn họ không ạ? Một tràng pháo tay cảm ơn thì phải thật lớn ạ. Bởi vì sắp tới thì bác Sâm đang viết một cuốn sách đó là Nhân duyên tiền định. Chúng ta đã bao giờ nghe cái câu này chưa ạ? Nhân duyên tiền định. Có thể đâu đó kiếp trước chúng ta đã có dịp gặp nhau rồi đúng không? Ai là lần đầu tiên nhìn thấy bác sĩ Sâm nào? Giơ tay ạ. Lần đầu tiên ạ, kể cả trực tiếp và gián tiếp ạ. Rất là cảm ơn tất cả mọi người ạ. Như vậy là số còn lại đã một lần nhìn thấy đúng không? Và có rất là nhiều người này nhìn bác Sâm ở ngoài đời trẻ hơn đúng không? Có trẻ hơn ở trong Zoom không? Trẻ hơn đúng không ạ? Vâng, rất là cảm ơn mọi người. Hình như Zoom dìm hàng hay sao á. Vâng, trước hết thì, bác sĩ Sâm xin được giới thiệu, tên họ và tên đầy đủ đó là Thái Nhân Sâm. Vì là nhân sâm cho nên phải Thái đi, chứ để các củ nó phức tạp lắm. Và sau này thì mọi người sẽ hiểu một điều, đó là cái tên của mình á, đôi khi nó cũng gắn với cuộc đời của mình. Chúng ta có tin điều này không ạ? Có. À, sau này bác Sâm mới hiểu là không biết là tại sao bố mẹ mình lại đặt cho mình là Nhân Sâm. Cũng không biết đâu, nhưng mà sau đó cái cuộc đời nó cứ xoay vần, tẻ ra là cuối cùng là định hướng mình vào ngành y. Vào ngành y thì bác Sâm lại là một bác sĩ nội trú tim mạch, giảng viên của trường Đại học Y Dược Huế. Chuyên về bác sĩ nội trú tim mạch, tức là một bác sĩ Tây y xịn á. Bác sĩ nội trú về tim mạch là xịn sò về Tây y đó. Can thiệp mạch, chỉ có can thiệp thuốc men và tất cả những cái đó thôi. Nhưng mà không hiểu sao là, ông trời sẽ dẫn dắt thế nào, nhưng mà cuối cùng dần dần lại đi theo cái hướng đó là gì? Chăm sóc sức khỏe chủ động thuận với tự nhiên. Thì không hiểu là có phải là cái tên của mình, cái tên là Nhân Sâm nó cứ dẫn dắt mình đi theo cái hướng đó là hãy quay trở về với gì? Với tự nhiên và quay trở về với những cái nguồn cội. Và chính vì vậy mà hơn 10 năm nay, bác sĩ Sâm đang nghiên cứu chuyên sâu về gì? Chăm sóc sức khỏe chủ động thuận tự nhiên. Chính vì vậy mà ngày hôm nay có được cái cơ duyên để đứng đây chia sẻ với tất cả quý vị với tư cách đó là Viện trưởng Viện Y học sự sống. Mọi người đã nghe cái tên này bao giờ chưa ạ? Viện Y học sự sống
Đây là một cái viện mang tên này đầu tiên ở Việt Nam cũng như trên thế giới, là Viện Y học sự sống. Có điều kiện thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu sâu sắc hơn về cái tên tại sao lại là y học sự sống. Vậy thì chúng ta có bao giờ đặt ra một câu hỏi, đó là cái xã hội càng ngày càng phát triển, trang thiết bị y tế, trình độ của bác sĩ càng ngày càng gì? Rất là nhiều giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ chuyên khoa 1, chuyên khoa 2. Nhưng sức khỏe của chúng ta thì thế nào ạ? Có tỷ lệ thuần với cái tỷ lệ đó không ạ? Hình như là sức khỏe chúng ta lại tỷ lệ nghịch với gì? Với cái sự phát triển của gì? Của nền y học hiện đại. Có phải vậy không ạ? Ai tự tin cho rằng đến tại thời điểm mình này, mình đang có một cái sức khỏe rất là tuyệt vời thì hãy giơ tay cho mọi người ngưỡng mộ một chút ạ. Wow, rất là tuyệt vời, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn cho những người này đó. Bởi vì bác Trâm biết được một điều, tất cả những người mà ngồi ở đây lại là những người biết chăm sóc sức khỏe, là những người quan tâm đến sức khỏe, có phải không ạ? Còn chắc chắn là những người không quan tâm đến sức khỏe hoặc ít để ý đến sức khỏe thì ngày Chủ nhật, ngày Trung thu này họ đang ở đâu ạ? Thường là ở nhà, thường là đi chơi, thường là uống cà phê. Nhưng còn nói là để đi tham dự một chương trình hội thảo chia sẻ về sức khỏe thì họ là gì? Tao bận. Có không ạ? Bận lắm, không có thời gian. Nhưng mà điều đó chứng tỏ những cánh tay của chúng ta lên là những người đã thực sự biết quan tâm gì? Quan tâm và chăm sóc sức khỏe của chính mình. Cho nên chúng ta mới có duyên ngồi ở đây đúng không ạ? Cho nên cảm ơn cái nhân duyên này, một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Em ơi, cho thầy đổi cái mic, đổi cái mic này. Alo. Trong cuộc đời này của chúng ta có cái thứ mà chúng ta hiện nay hay gặp nhất, cũng giống như cái mic thôi. Một trong những căn bệnh hiện nay chúng ta đang gặp rất nhiều giống như cái mic, đó là không có gì? Không có pin, không có năng lượng. Và tụt năng lượng là một trong những căn bệnh mà hiện nay chúng ta đang gặp rất nhiều. Có ai tự tin là mỗi buổi sáng mình thức dậy với một cái trạng thái tràn đầy năng lượng không? Giơ tay. Wow, rất là tuyệt vời, cho chúng ta một tràng pháo tay thật lớn đó. Nhưng chúng ta có biết không ạ? Ngành y tế hiện nay 37% cán bộ công nhân viên bị trầm cảm từ mức độ nhẹ đến nặng. Tức là mỗi một lần đến cơ quan là một lần mà người ta cảm thấy là gì? Mệt mỏi, uể oải khi đến nơi làm việc. Chứ không phải giống như chúng ta là chúng ta đang đến đây với một cái trạng thái năng lượng rất là gì? Rất là hưng phấn. Bởi vì chúng ta thường, bác Sâm biết là chúng ta là những người dậy sớm, là những người gì? Biết tập thể dục, là những người biết tập thiền và là những người yêu sức khỏe. Có đúng không ạ? Chứ còn nếu không ạ, thì cái trạng thái năng lượng không được như chúng ta đâu. Nhìn thấy ai mặt cũng tươi, cũng rạng ngời hết, đúng không ạ? Hãy dành cho chúng ta một tràng pháo tay thật lớn nữa. Cười thật tươi đó. Bác Sâm thì hay có cái chương trình, ai ở đây đang học cái chương trình buổi sáng của bác sĩ Sâm giơ tay ạ? Vừa rồi đó ạ. Wow, rất là nhiều đúng không ạ? Chúng ta vừa rồi đã kết thúc cái chương trình đầu tiên, cái level đầu tiên, đó là level 1. Đó là nguyên lý vận hành cơ thể người. Hay người ta còn gọi một cách đơn giản đó là gì? Cẩm nang hướng dẫn sử dụng cơ thể của mình. Và chúng ta đã qua được một cái level đầu tiên rồi. Và thứ 3 tuần tới thì chúng ta sẽ bắt đầu được học tiếp cái level thứ 2. Đó là đọc vị chính mình. Trong số tất cả chúng ta ở đây, ai đã cho rằng mình hiểu được mình thì giơ tay. 1, 2, 3, 4, 5. Chúng ta hãy dành cho 5 cái cánh tay này. Có thể nói những con người này là những người đã quay trở về bên trong, đã thấu hiểu được chính mình và đã. Nhưng ở ngoài xã hội kia không nhiều người hiểu được chính mình đâu.
trong cuộc đời này cái khó nhất đó là hiểu được chính mình. Chúng ta không đơn giản để chúng ta hiểu chính mình đâu. Chỉ có khi nào chúng ta thực sự yêu thương bản thân mình, quay trở về bên trong, kết nối với được chính mình, thì chúng ta mới có thể hiểu được. Còn không rất khó. Thì cái level thứ hai sẽ bắt đầu được học vào 5 giờ sáng vào thứ ba tuần tới. Đây là một cái chương trình vô cùng quan trọng. Mà có thể nói nếu như chúng ta thực sự hiểu được chính mình, thì đó là cái thành công lớn nhất cuộc đời của chúng ta. Bởi vì để làm sao chúng ta có thể hiểu được thân của chúng ta như thế nào, chúng ta có thể hiểu được tâm của chúng ta như thế nào, chúng ta có thể hiểu được trí của chúng ta như thế nào, điều đó hoàn toàn không hề đơn giản. Trên cái ai biết cái câu, một cái câu rất là nổi tiếng trên cái đền thờ Apollo ở dưới Ai Cập không ạ? Câu gì ạ? Câu gì ạ? Ai biết được câu này thì có phần thưởng. Một cái câu rất nổi tiếng. Câu gì có ai biết không? Ta Google. Cho mọi người 1 phút để tra ChatGPT một cái câu nói nổi tiếng mà nói về vấn đề tự hiểu mình. No. Chỉ tự biết mình, tự hiểu mình. Đó là câu, ra chưa? Ra được chưa? Tự biết mình. Đây là cái câu được khắc trên đền thờ Apollo, nổi tiếng. Hãy tự biết mình. Và trong cuộc đời này có cái khó nhất trên cuộc đời này, đó là không biết mình là ai. Không biết cơ thể mình đang cần gì, trái tim mình đang cần gì, cái khối óc này đang cần gì, cái cơ thể này đang cần gì, rồi nó đang có cái lỗi nhịp gì, nó đã hỏng hóc chỗ nào chưa, những cái gì báo hiệu tín hiệu của mình cần phải quay trở về yêu thương và sửa lại đó. Thân chúng ta không biết về thân của chúng ta như thế nào cả. Tâm của chúng ta cũng vậy. Bao nhiêu cái loại độc tố trong tâm mà không bao giờ chúng ta nhận diện ra được là mình đang tham, mình đang sân, mình đang si, mà mình không hề nhận ra được. Và mình đang ngu như thế nào mình cũng không nhận được. Một trong những căn bệnh mà hiện nay người ta nói là khủng khiếp nhất, đó là căn bệnh trí ảo tưởng về kiến thức của mình. Mà một cái câu nói mà có thể giết chết chính chúng ta, đó là tôi biết rồi. Thì cái mô đun thứ hai là một cái mô đun mà có thể nói là vô cùng quan trọng đối với chính bản thân của bác sĩ Sâm cũng như tất cả mọi người. Đó là mô đun đọc vị chính mình. Làm thế nào để chúng ta có thể hiểu được thân của mình? Làm thế nào để chúng ta có thể hiểu được tâm của mình? Và làm thế nào để chúng ta hiểu được trí của mình? Thì khi đó chúng ta mới có thể hoàn thiện được chính bản thân mình, có thể trở thành một phiên bản tốt nhất của chính bản thân mình. Chúng ta có mong muốn học cái nội dung này không ạ? Có không? Nhưng mà chúc mừng tất cả những người đã tốt nghiệp được cái level đầu tiên thì mới có thể học được cái level thứ hai. Bởi vì phải qua được cái phần thứ nhất, đó là các nguyên lý vận hành cơ thể mình, biết cách vận hành cơ thể của mình đúng, rồi khi đó chúng ta mới bắt đầu nâng lên. Thì cái này là một cái mà Bác Sâm đã dành trọn cả cuộc đời, có thể nói gần 60 năm cuộc đời và 35 năm trong giáo dục và ngành y, để có thể giúp cho quý vị quay trở về hiểu được chính mình. Đừng có hiểu ai cả. Đừng có, đôi khi chúng ta biết quá nhiều thứ, nhưng mà cái cần biết nhất thì chúng ta lại không biết.
Cái dạ dày của chúng ta đang kêu cứu như thế nào chúng ta không biết. Cái lá gan của chúng ta đang gào thét như thế nào chúng ta không thèm quan tâm. Chúng ta không hề yêu thương chính bản thân mình. Chúng ta không hề thấu hiểu chính bản thân mình. Cái não của chúng ta đang như thế nào chúng ta không thèm quan tâm. Làm thế nào để nó được nghỉ ngơi, làm thế nào để nó được tỉnh thức, làm thế nào nó được không bị tổn thương, không phải dễ. Thì cái chủ đề đọc vị chính mình. Tất cả những người thầy ở ngoài kia thường là dạy gì? Đọc vị người khác. Nào là nhân tướng học này, nào là sinh trắc vân tay này, nào là đủ là thường là tự cho mình một cái gì đi coi và đưa ra những lời khuyên cho gì? Cho người khác. Nhưng bác sĩ Sâm chỉ có làm duy nhất một việc, đó là giúp cho quý vị quay trở về hiểu thấu chính mình. Có được không ạ? Chỉ làm được một việc nhỏ nhỏ vậy thôi. Và cứ hàng ngày hàng giờ. Và ngày hôm nay thì bác sĩ Sâm sẽ giúp cho quý vị quay trở về thấu hiểu cái não của mình có thể dễ dàng bị tổn thương như thế nào. Lúc nãy thì MC đã chia sẻ một cái câu chuyện thực tế rất đau lòng, đó là hiện nay rất nhiều người có thể đột tử bất cứ khi nào mà không có những dấu hiệu báo trước. Hôm qua thì tôi mới có một người bạn của bạn đi xe từ ngoài Phan Thiết vào đến Sài Gòn. Một anh bạn 42 tuổi đi trên xe từ Phan Thiết vào Sài Gòn, đến khi xuống xe thì lái xe lơ xe lại gọi để dậy và anh không còn dậy được nữa. Tức là mất khi nào ở trên xe không hề biết. Mới ngày hôm qua này. Và chúng ta biết được rằng hiện nay tỷ lệ đột tử do tai biến mạch máu não, do đột quỵ càng ngày càng trẻ hóa và không có những cái báo trước như hồi xưa nữa. Hồi xưa phải là tiểu đường, phải là gốt, phải là tăng huyết áp, phải là tăng mỡ máu mới có nguy cơ là đột tử do tai biến, nhưng bây giờ không có những dấu hiệu. Tôi có một người thân, chỉ trước là giám đốc sở y tế và là sau đó chuyển ra bộ y tế, có một đứa con trai duy nhất, 32 tuổi, là bác sĩ nội trú của bệnh viện sản Trung ương. 32 tuổi đang đá bóng trên sân, đột tử và chết. Có thể nói đó là một nỗi đau mà không ai có thể dám nói trước được điều gì. Chỉ có một điều, nếu như mình thấu hiểu về nó, mình yêu thương nó, mình chăm sóc nó, thì cái gì? Mình có thể hy vọng là mình có thể bảo vệ được nó một chút nào mà thôi. Còn chúng ta không thể nói trước được điều gì cả. Cho nên có thể nói cái chủ đề ngày hôm nay là một chủ đề vô cùng quan trọng đối với bất kỳ ai. Nếu như chúng ta hiểu được nó, chúng ta yêu thương nó, chúng ta chăm sóc nó, thì nó mới ở lại với chúng ta lâu dài hơn. Còn nếu như chúng ta không yêu thương nó, không chăm sóc nó, thì một ngày nào đó nó sẽ gì? Rời bỏ chúng ta mà đi thôi. Cho nên chúng ta còn nên quay trở về yêu thương chính mình không? Quay trở về thấu hiểu cái não của mình không? Được không ạ? Hãy yêu thương nó khi còn có thể. Đừng bao giờ dùng một câu thầy ơi, bác sĩ ơi, giá mà ngày hôm đó em nghe lời bác sĩ thì bây giờ không đến nỗi như thế này. Câu này có vẻ quen quen đúng không ạ? Giá như thì bây giờ không đến nỗi như thế này. Mà hãy nói, nếu lỡ mai gặp lại 5 năm, 10 năm nữa thì hãy nói với bác sĩ Sâm câu này: bác sĩ ơi, may mà ngày hôm đó khi em được nghe bác sĩ nói về chủ đề này, em đã thức tỉnh, em đã thay đổi và đến bây giờ em vẫn còn được như thế này. Có được không? Nói câu nào? Câu thứ nhất hay là câu thứ hai? Câu thứ hai thì 100 ngoài tay thật lớn đấy. Vậy thì ngày hôm nay bác sĩ Sâm sẽ chia sẻ cái giải pháp chăm sóc và điều trị toàn diện để chúng ta thấu hiểu được cái khái niệm về tai biến mạch máu não là như thế nào, nguyên nhân gì gây nên nó, những biểu hiện sớm là như thế nào, cách chăm sóc về y học hiện đại, chăm sóc về cổ truyền và y học sự sống thì chúng ta cần phải làm gì.
Tai biến mạch máu não là một cấp cứu y khoa khẩn cấp, đòi hỏi cần phải hiểu biết và hành động nhanh mới giúp cho chúng ta qua khỏi, một là qua khỏi tử vong, và hai là hạn chế tối đa di chứng. Não tính bằng phút, bằng giây, không thể chậm trễ được nữa. Cho nên khác nhau là ở chỗ chúng ta có thể nhận biết sớm hay không, và khác ở chỗ là chúng ta có biết được nguyên nhân gây ra những cái đó để chúng ta hạn chế nó hay không. Chúng ta bỏ đi những thói hư tật xấu trong chính cuộc đời của mình hay không, đúng không ạ? Đó. Vậy thì đột quỵ, chúng ta hiểu đột quỵ não thì có một cái tình trạng, tức là vì một lý do gì đó mà nó bị tắc lại, hoặc mà mạch máu nó bị vỡ ra, thì tổn thương một cái tổ chức não không được cung cấp máu nữa, gây nên các tình trạng bệnh lý. Như vậy chúng ta hiểu là tai biến mạch máu não nó sẽ có hai dạng. Một là mạch máu bị vỡ, tạo thành một cái khối máu tụ và nó chèn ép ở trong não. Cái thứ hai, vì một lý do gì đó mà có một cục máu tắc lại, đông nó tắc lại, làm cho máu không chảy được từ chỗ này sang chỗ kia, và cái khối ở phía sau nó không có máu nữa. Như vậy chúng ta hiểu là tai biến mạch máu não là tình trạng có thể là mạch máu trong não bị vỡ, hoặc là mạch máu nó bị tắc nghẽn, một cái tổ chức não không có máu nuôi dưỡng, gây nên gì? Gây nên bệnh. Như vậy chúng ta hiểu rõ là, và chủ yếu là cái tình trạng gì? Tình trạng mà tế bào não nó tổn thương một cách nhanh chóng khi không được cung cấp. 1 phút não thiếu máu thì 1,9 triệu tế bào tổn thương không phục hồi. Cho nên rất quan trọng, nếu như chúng ta phát hiện sớm, chúng ta có nguy cơ để có thể có cơ hội để có thể phục hồi nhanh nhất. Đó. Vậy thì có 3 loại. Loại thứ nhất đó là tắc mạch, chiếm từ 80 đến 85%. Loại xuất huyết thì chiếm từ 10 đến 15%. Như vậy cái tỷ lệ mà bị tắc nhiều hơn. Còn cái tỷ lệ mà gì? Xuất huyết thì ít hơn. Nhưng nhớ là xuất huyết thì nó nặng hơn rất nhiều và rất dễ gì? Tử vong. Tỷ lệ ít hơn. Và có một loại nữa đó là thiếu máu não thoáng qua. Có nghĩa là đang làm nữa tự nhiên gì? Mất ý thức, xỉu xuống, sau đó mà phục hồi. Người ta gọi là các dấu hiệu mà phục hồi sau 24 giờ thì người ta gọi là tai biến mạch máu não thoáng qua. Và đây là một trong những cảnh báo nó có thể tái phát bất kỳ khi nào. Như vậy chúng ta nhớ có mấy loại ạ? Loại thứ nhất là gì? Tắc mạch. Loại thứ hai là gì? Vỡ. Loại thứ ba là nó tắc rất là nhẹ và nó có thể thông được. Đó, thì như vậy là, nhưng cái loại thứ ba là cái loại cảnh báo có thể bị tái phát bất cứ khi nào. Chúng ta hiểu chưa? Đó, có mấy loại? Loại nào nguy hiểm nhất? Vỡ. Vỡ mạch máu là nguy hiểm nhất, có thể tử vong ngay tức khắc. Đó. Tình hình dịch tễ này, trên toàn cầu mỗi năm có khoảng 11,9 triệu ca đột quỵ mới nhá. Và để lại bao nhiêu đấy ạ? 93,8 triệu người sống sau đột quỵ. Có nghĩa là người này thế nào ạ? Cái tai biến mạch máu não có một cái nguy hiểm là thế này. Một là chết luôn. Mà hai là phục hồi thì để lại gì? Để lại di chứng. Tôi có một người bạn là phó giáo sư, tiến sĩ, phó giám đốc Bệnh viện Đại học Y khoa Vinh. Mà không biết có ai nghe là cái đợt đi hội thảo ở Nha Trang, từ Vinh vào Nha Trang hội thảo và bị xuất huyết não. Sau đó đưa vào chợ rẫy mổ, và đến bây giờ sau 8 tháng điều trị, và bây giờ chỉ có đi gì? Đi kiểu như vậy đó. Và chúng ta thấy cái tưởng tượng hơn nào, một phó giáo sư tiến sĩ về nội khoa, phó hiệu trưởng trường Đại học Y khoa Vinh, phó giám đốc bệnh viện của Đại học Y khoa Vinh,
mà bị tiểu đường, tăng huyết áp, tai biến, và sau 8 tháng thì may mà còn sống, nhưng mà bây giờ gì? Đi như vậy đó quý vị. Mà đó là gì? Bạn học cùng lớp. Thì như vậy là chúng ta thấy là gì? Những người có trình độ về y khoa mà còn để xảy ra. Và bạn của tôi thì đã có nhiều người ra đi vì tai biến rồi. Một người bạn nữa là trưởng khoa cấp cứu một của bệnh viện trung tâm. Buổi trưa đi trực xong, vào đóng cửa ngủ trưa. Sau đó 2 giờ chiều, nhân viên thấy trưởng khoa chưa dậy làm việc. Sau khi phá cửa vào thì thấy là trưởng khoa hôn mê. Đó rồi, và tử vong. Không khủng khiếp à. Cho nên, và có một điều nữa này, sống sót sau đột quỵ. Chúng ta có biết là ở Hà Tĩnh có một trường hợp nổi tiếng nhất. Đó là một trong những người mà trước đây gọi là trưởng trung tướng Võ Trọng Việt. Ở đây có biết ai biết không? Trước là cục trưởng cục biên phòng và sau đó là trưởng ban nội chính của bộ biên phòng á. Trưởng ban gì? Tài chính Quốc hội. Sau khi em trai lên chủ tịch tỉnh thì bay từ Hà Nội về để gì? Liên hoan và tình trạng xuất huyết não. Và chúng ta có biết rằng sau khi phục hồi cứu chữa được, nhờ các bác sĩ cứu chữa được, và 5 năm nay sống một đời sống thực vật, không hề biết cái gì cả, chỉ có nằm một chỗ và gì cho ăn qua sông thôi. Chúng ta có thấy thế nào ạ? Một trung tướng đó. Thì chúng ta thấy để lại cái hậu quả khủng khiếp. Mà chúng ta biết những ai mà không may mắn trong gia đình mình có người bị tai biến thì toàn bộ cuộc sống là gì? Đảo lộn hết, tốn kém vô cùng cho bản thân, suy giảm chất lượng cuộc sống cho bản thân, cho gia đình và một gánh nặng cho cả xã hội. Cho nên chúng ta phải làm sao để chúng ta có thể ngăn chặn được cái tình trạng này mới là vấn đề quan trọng nhất. Việt Nam thì sao ạ? Mỗi năm có khoảng 200.000 ca đột quỵ mới và tỷ lệ tử vong lên tới 23,82% trong tỷ lệ tử vong cả nước. Và cứ 4 người thì có một người nguy cơ bị tai biến trong suốt cuộc đời. 25%. Như vậy chúng ta không thể nói trước được điều gì cả. Cứ 4 người sẽ có một người có nguy cơ tai biến. Vậy thì chỉ có một cách duy nhất là chúng ta hãy bảo vệ mình mà thôi. Được không ạ? Đừng có nghĩ cái bệnh này là của gì? Của người khác. Và hãy nghĩ rằng một ngày đẹp trời chúng ta có thể gì? Đi lết lết vậy đó. Không đùa được đâu. Đó. Vậy thì những yếu tố nào, nguy cơ nào dẫn tới cái tình trạng này? Một, có những cái mà người ta gọi là không thể thay đổi được này, tuổi cao này, nam giới này, tiền sử gia đình và gen di truyền, những cái này là không thể thay đổi được, chúng ta biết. Nhưng những cái mà có thể thay đổi được, mà đây là nguy cơ tăng huyết áp, tiểu đường, rối loạn mỡ máu, xơ vữa động mạch, mà người ta gọi chung một từ, đó là bệnh do rối loạn chuyển hóa. Và một từ tiếp, đó là bệnh do lối sống. Và một từ tiếp nữa, đó là do thói hư tật xấu trong cuộc đời của mình. Do cái gì? Do cái mồm. Chúng ta đang ăn sai, chúng ta đang uống sai, chúng ta đang làm việc sai, chúng ta đang suy nghĩ sai, dẫn tới tất cả những cái này. Và cái này có một cái bệnh, cái này là do gen di truyền. Nhưng cái này là do ai? Tôi hay nói đùa là thế này chứ. Không phải là cái tự nhiên cái thằng nào bị đột tử đâu, không phải thằng nào bị đột quỵ đâu, con vợ nó đầu độc suốt cả mấy chục năm nay rồi. Có một thực tế
đây là căn bệnh di truyền lối sống. Trong cái nhà mà người nào mà mẹ mà mập thì kiểu gì cả nhà nào cũng mập. Mọi người có tin được cái điều này không ạ? Bởi vì thường là người mẹ là quyết định cái chế độ dinh dưỡng cho cả nhà. Nếu như người mẹ biết chế độ ăn uống đúng, giữ dáng tốt thì những người trong nhà ai cũng giữ được dáng đẹp. Có đúng không ạ? Nhưng mà nói Bác Sâm sau này Bác Sâm phải nói này, người phụ nữ trong nhà sẽ quyết định sức khỏe của bố đời, đời bố mẹ, đời mình, đời con mình và đời cháu mình nữa. Cho nên Bác Sâm muốn nói để nói đùa thôi, nhưng mà đây là căn bệnh thời hiện đại, đây là căn bệnh lối sống, đây là căn bệnh do sai lầm trong chế độ dinh dưỡng cũng như sai lầm trong chế độ luyện tập dẫn tới cái này, mà người ta gọi chung một cái từ là căn bệnh rối loạn các chuyển hóa do ăn sai, uống sai và thải sai. Có 3 thứ thôi: ăn đúng, uống đúng và thải đúng. Có đơn giản không ạ? Nhưng mà tại sao mà khó làm thế? Đây rất là đơn giản thôi. Thì mọi người muốn ăn thế, biết ăn thế nào là đúng, uống thế nào là đúng và thải như thế nào là đúng thì xin mời vào các chương trình. Chịu khó đấy, đừng có ngủ, đừng có ngủ nhiều. Khi nào chết thoải mái ngủ. Đúng rồi, khi nào chết thì ngủ thoải mái. Nhưng không ai chết vì thiếu ngủ cả. Và Bác Sâm muốn là gì? Hãy làm chủ bình minh thì hãy làm chủ được cuộc đời. Cố gắng 5 giờ dậy để nghe những cái chương trình để chúng ta thức tỉnh, để chúng ta có thể thay đổi được cuộc sống của mình, của gia đình mình, của dòng họ mình. Và Bác Sâm nói một người phụ nữ trong gia đình vô cùng quan trọng. Nếu như người phụ nữ đó thức tỉnh thì có thể thức tỉnh được toàn bộ cả dòng họ. Chúng ta quan trọng lắm. Có được không ạ? Chúng ta có mong muốn là thay đổi chính mình, thay đổi gia đình mình và thay đổi cả cái dòng họ mình không? Vô cùng quan trọng nha. Thì những cái này thường là do bệnh gì? Mà nói tóm lại một câu thôi, đó là do máu của chúng ta quá bẩn. Đơn giản vậy thôi. Còn những cái này, hút thuốc, bia rượu, béo phì, ít vận động, stress, mất ngủ kéo dài, chế độ ăn nhiều axit, các chất axit, thì đây là những yếu tố nguy cơ dẫn tới cái này. Cho nên cần có một lối sống tỉnh thức. Bây giờ chúng ta phải tỉnh thức thôi, chứ không thể, bởi vì không có cái gì quý giá hơn cái tài sản này của chúng ta đấy. Cho dù làm thế nào đi chăng nữa, nếu như cái con số, cái sức khỏe này của chúng ta ngã xuống thì tất cả đều trở nên vô nghĩa. Được không ạ? Nha. Rồi cái này chúng ta có kiên quyết bỏ cái này không? Có kiên quyết bỏ cái này không? Cho nên nhớ cho Bác Sâm một câu thôi: bỏ đi tất cả những thói hư tật xấu trong chính cuộc đời của mình. Xong. Vậy thì khi mà bị tai biến thì những dấu hiệu để chúng ta có thể phát hiện sớm nhất là gì? Thì có một chữ người ta gọi là chữ FAST. FAST là mặt, tay, gì? Nói, speed và gì? Thời gian. Khi mà nhìn thấy một người nào đó có các yếu tố nguy cơ như tiểu đường, như tăng mỡ máu, như tăng huyết áp, mà tự nhiên thấy cái mặt của mình gì? Nó bị méo. Chúng ta nhìn thấy người ta méo có dễ không? Nhìn thấy tự nhiên đang cân đối như vậy mà cái mặt tự nhiên méo đi, nó lệch sang một bên, tức là liệt một bên nào đó thì nó sẽ kéo liệt mặt của mình sang bên kia. Thứ hai là cái tay tự nhiên là gì? Nó yếu, đang cầm nắm cái gì tự nhiên cầm cái đũa hoặc là cầm cái bát nó rơi, cầm cái bút nó rơi, thế là cái tay yếu, biểu hiện cái tình trạng tay đó nó liệt nhẹ. Và thứ ba, cái miệng của mình là nói gì? Tự nhiên nói ngọng,
nói lắp, nói khó nói, không nói được tròn dòng nữa. Và cái thứ tư đó là thời gian để phát hiện ra cái đó. Vậy thì những dấu hiệu sớm để có thể phát hiện một trường hợp bị tai biến mạch máu não thì nhớ cho bác Sâm chữ gì? Fast, nhanh, mặt, tay, miệng và thời gian để có thể giúp cho họ có thể qua được. Như vậy chúng ta qua những cái này chúng ta có thể nghĩ tới được không ạ? Tự nhiên mặt đi méo, cho nên là những ai mà hay méo mặt là coi chừng nhá, được không ạ? Miệng méo, tức là nếu mà mặt thì chúng ta sẽ nhìn rõ nhất là cái gì? Cái nhân trung này này, nhân trung lệch sang bên nào thì nó sẽ liệt ở bên đối diện, tức là cái này nó co kéo sang bên kia. Như vậy chúng ta nhìn cái nhân trung để biết được là mặt bị gì? Liệt, nó méo sang một bên. Thứ hai là tay tự nhiên gì? Tự nhiên yếu đi. Thứ ba là miệng nói gì? Lắp bắp, hoặc là nói ngọng, hoặc là nói đớt, hoặc là nói khó. Như vậy những cái dấu hiệu này chúng ta có phát hiện được không? Như vậy khi mà chúng ta thấy một người nào đó có những dấu hiệu này thì làm ơn làm phước là chúng ta gọi gì? Gọi 115 chứ đừng gọi 113 nha. Được không ạ? Mấy cái dấu hiệu này rõ chưa? Ok, đó. Vậy thì khi mà những cái triệu chứng nó rõ hơn thì nó sẽ xuất hiện gì? Khi đó bệnh nhân thường có những triệu chứng là gì? Đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, nôn mửa và liệt nửa người. Đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn, liệt nửa người thì đó là những cái triệu chứng mà chúng ta thường hay gặp. Ví dụ như chúng ta thế này, khi mà một người bị cao huyết áp á, mà tự nhiên thấy gì? Đau đầu dữ dội, tự nhiên thấy chóng mặt, tự nhiên thấy gì? Nôn mửa, thì chúng ta hãy cảnh giác có nguy cơ bị tai biến. Và nếu như đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn mà kèm theo một triệu chứng miệng méo hoặc là tay yếu nữa thì bằng tai biến. Như vậy chúng ta có thể chẩn đoán được không ạ? Được không ạ? Như vậy nhớ cho bác Sâm này, đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, nôn mửa kèm với miệng méo, kèm với tay yếu, kèm với nói ngọng thì chúng ta phải nghĩ tới người này có khả năng bị tai biến. Được chưa? Có dễ không? Nhớ được chưa? Nhắc lại, đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn, miệng méo, tay yếu, nói ngọng bằng tai biến mạch máu não. Như vậy là trở thành bác sĩ được chưa? Ngon rồi đó. Về dọa thiên hạ được rồi đó. Như vậy chúng ta khi đó chỉ làm một việc duy nhất, đó là gọi cấp cứu. Đó là cách mà chúng ta có thể xử lý được đơn giản nhất, cho bệnh nhân nằm yên tĩnh, thoải mái, đừng có làm cho họ kích động, họ lo lắng, và chúng ta động viên, giải thích cho họ nằm yên, nghỉ ngơi, thư giãn, thở đều, hít thở sâu, thở đều, nằm yên, em sẽ gọi cho cấp cứu đến cho anh, được không ạ? Chứ đừng có làm hốt hoảng nha, bởi vì một khi mà hốt hoảng thì có thể huyết áp nó lại tăng vọt lên. Chúng ta đang có một cái sai lầm là khi thấy một cái dấu hiệu như vậy thì bản thân chúng ta lại là người mất bình tĩnh hơn là bệnh nhân. Chúng ta hiểu cái điều này không ạ? Khi mà chúng ta hiểu được cái này thì bản thân chúng ta phải là người bình tĩnh đó, để chúng ta giúp cho họ, và chúng ta gọi điện 115 đến để gì? Để đưa họ đến cấp cứu, được chưa? Còn những cái biến chứng thì sau này chúng ta biết, biến chứng có thể một là đột tử, chết ngay tức khắc, hai là có thể gây nên suy hô hấp, thứ ba là có thể rối loạn về tim mạch, thứ tư là có thể bội nhiễm phổi, cái thứ năm là sau này để lại cái di chứng RED, vân vân. Tôi có một người bạn mới nghỉ hưu. Khi đang nghỉ hưu thì to mồm, chưa nghỉ hưu là to mồm lắm, vẫn ăn vẫn nhậu và cứ nghĩ là bệnh là của người khác. Và một ngày đẹp trời vừa rồi, cách đây hơn 2 tháng, bị xuất huyết trong hành não. Và hiện nay có một cái điều rất là lạ, tức là gì? Không hề nuốt được, không liệt, rõ ràng nhưng mà không nuốt được. Không nuốt được, và chúng ta biết không ạ? Và cuối cùng là gì? Đặt sông hơn 1 tháng rồi,
lại rất là khó chịu là bị nhiễm trùng. Và cuối cùng bây giờ một cái giải pháp là người ta phải mở thông cái dạ dày, đưa một cái ống thông ở ngoài vào và bơm sữa thức ăn vào dạ dày. Thì tôi đang biết là không biết có phải là trước đây là cái nghiệp ăn quá nhiều hay không? Không biết được. Nhưng mà gì? Tự nhiên là một cái xuất huyết ở trong gì? Thân não. Và nó rối loạn phản xạ nuốt. Không nuốt được luôn. Và cuối cùng là đặt xong thì để quá lâu rất là phiền phức, và cuối cùng là bây giờ phải giải quyết là ra Hà Nội mở thông dạ dày. Giống như của bò sữa. Bây giờ người ta không cho ăn bằng đường miệng nữa, mà người ta mở thông một cái lỗ ở dạ dày này, bỏ một cái hoa muống vào đây là cứ đến giờ là người ta đổ vào trong dạ dày cho bò thôi, chứ không cần phải ăn từ trên này nữa xuống nữa. Đã bao giờ thấy cái cảnh này chưa? Khủng khiếp. Đó, thì tôi đang biết là không biết là cái người này nghiệp trước đây có phải là ăn quá nhiều không, bây giờ không cho ăn nữa đó. Mà bây giờ mới có gì? Chưa đến 60 tuổi bạn học với tôi á. Nhưng mà khi mà khuyên á, bớt nhậu đi, thì nói là giờ ôi giời, ăn thì ăn được bữa nào thì ăn, chết khi nào thì chết chứ, sống no hơn chết thèm. Và đúng là bây giờ chết thèm thật. Bây giờ không còn ăn được nữa. Khủng khiếp vậy đó quý vị ạ, không đùa được đâu. Rồi chẩn đoán thì chúng ta dựa vào lâm sàng tức là những triệu chứng gì? Đau đầu, hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn, nói ngọng, yếu, liệt nửa người, rồi đó là những triệu chứng lâm sàng. Nhưng mà một cái chẩn đoán đơn giản nhất mà hiện nay chúng ta có thể làm được rất nhanh, đó là chụp CT và cộng hưởng từ, thì ngay và lập tức người ta có thể phát hiện được đó là xuất huyết não hay là nhồi máu não rất nhanh. Thì trong tất cả những cái trường hợp mà tai biến thì tôi chỉ có một lời khuyên, đó là hãy nhanh chóng đưa bệnh nhân tới nơi mà có khả năng chụp để người ta phát hiện ra được đó là xuất huyết não hay là nhồi máu não. Bởi vì nếu như phát hiện được sớm thì người ta có giải pháp, những cái trường hợp mà tắc mạch thì người ta có thể dùng giải pháp để làm tan cái cục máu đông, để giúp cho người ta gì có thể thoát khỏi được cái di chứng sau này. Hoặc là những người nào mà xuất hiện một cái ổ máu tù thế này thì người ta có thể phẫu thuật để làm giảm áp lực của não. Người ta hút cái máu tụ là ra ngay và lập tức nó giảm áp lực được cái não, tránh được tình trạng để lại di chứng sau này. Bởi vì nếu như mà một người tai biến mà qua được cái cơn tử vong nhưng mà để làm cái di chứng nằm liệt nửa người suốt cả bao nhiêu năm thì đó cũng là một cái hết sức vất vả khổ sở cho chính bệnh nhân, gia đình và cả một gánh nặng cho xã hội nữa. Đó. Thì như vậy cái này thì chúng ta biết được rồi, là cho nên là một lời khuyên đó là khi có những dấu hiệu như vậy thì nhanh chóng đưa người bệnh tới các trung tâm có khả năng chụp và can thiệp được. Chúng ta hiểu không ạ? Đừng có mất thời gian đi vòng vòng chỗ này sang chỗ khác mà mất đi cái thời gian để có thể gì can thiệp. Chúng ta hiểu không ạ? Chụp CT sọ não và đường thở ổn định để đưa tới những trung tâm có khả năng can thiệp. Thì việc đó là chúng ta chỉ việc là đưa thôi. Rồi, điều trị đặc hiệu thì những cái trường hợp mà gọi là cục máu đông thì hiện nay người ta có thể dùng một cái thuốc, người ta gọi là thuốc tiêu sởi huyết, hoặc người ta gọi là tiêu cục máu đông á, thì người ta có thể giải quyết cực kỳ. Hoặc là những cái trường hợp này thì người ta sẽ gì? Phẫu thuật để lấy khối máu tụ khi mà bị xuất huyết. Như vậy là có hai trường hợp mà có thể giúp cho họ có thể giải quyết được cấp tính nhanh. Nếu như tắc mạch thì người ta có thể dùng thuốc để tan cục máu đông. Còn nếu như mà khối máu tụ thì người ta có thể phẫu thuật để giảm áp lực cho sọ não khỏi chèn ép, mổ lấy khối máu tụ. Đó. Chúng ta hiểu không ạ? Thì chúng ta chỉ đưa nhanh chóng đến thôi. Đó. Rồi, sau đó rồi thì sao? Sau khi việc của chúng ta là việc này này. Sau khi bệnh nhân qua khỏi được cơn cấp tính rồi, sau khoảng 2 tuần thì việc của chúng ta đó là gì?
phục hồi chức năng chống cái liệt, phục hồi chức năng về gì? Ngôn ngữ và hỗ trợ về tinh thần. Có 3 thứ. Sau 2 tuần thì người ta sẽ bắt đầu phục hồi, châm cứu, xoa bóp, kích thích cái điện cơ để nó phục hồi cái liệt. Thứ hai nữa là giải quyết về mặt gì? Ngôn ngữ. Những người nào mà gì? Người nào mà khó nói hoặc là không nói được thì chúng ta phải tập ngôn ngữ để giúp cho họ trở lại. Và cái thứ ba là rất nhiều người sau khi bị tai biến sẽ mắc một chứng người ta gọi là trầm cảm sau tai biến. Bởi vì người ta nghĩ rằng là sau tai biến thì để lại một cái hậu quả vô cùng gì? Nặng nề, và người ta đi gì? Cái trạng thái trầm cảm của người ta xuống dốc, tụt năng lượng. Người ta cảm thấy bi quan, người ta cảm thấy chán nản, người ta cảm thấy mệt mỏi và người ta không quyết tâm nữa. Có rất là nhiều người buông trôi. Bởi vì tao nghĩ là không làm được cái gì nữa cả, tao mà liệt nằm một nơi rồi thì tao chết rắp cho khỏe. Kiểu như vậy. Tức là bắt buộc chúng ta phải giúp cho họ có nghị lực để có thể vượt qua được. Bằng những cách nào đó, phục hồi chức năng về liệt, phục hồi chức năng về nói và phục hồi chức năng về ý chí, về tinh thần để giúp cho họ có thể phục hồi được. Nhưng mà một thực tế là thế này à? Một thực tế là tất cả những người bị tai biến thường là những người mập, thường là những người béo phì, tăng huyết áp, tiểu đường, cho nên họ lại là những người vận động rất kém. Đã bị liệt rồi, người đã quá nặng rồi, đi không nổi nữa, cho nên là họ là gì? Chỉ nằm một chỗ. Đây là cái thực tế rất là... Cho nên chúng ta, một trong những thứ mà chúng ta có thể kiểm soát được đó là hãy kiểm soát cân nặng của mình một cách tốt nhất. Khi đáng gì? Đang ngon lành á. Chứ còn khi mà nằm một nơi rồi bảo người ta giảm cân, giảm thức quái nào được. Chúng ta hiểu không nào? Tức là một người béo thì không thể tập được cái gì nữa cả. Chỉ có ăn rồi nằm một nơi thì không thể giảm cân, không thể phục hồi được vận động. Cho nên đó là cái hậu quả mà tất cả những người sau tai biến mà bị béo phì thì thường lại là nằm một nơi. Cho nên là gì? Hãy giữ dáng cho ngon lành, được không? Nhưng bác sĩ hôm nay có được không? Cao 1m68, nặng 67 cân. Ngon đúng không ạ? Gần 60 tuổi mà thế này là ngon rồi đó. Mà cố gắng giữ thế này thôi, đừng có đẹp quá. Vậy thì y học sự sống sẽ chăm sóc cả thân, cả tâm, cả trí, cả phần linh hồn, không hề đơn giản. Cái này nếu những ai mà đã được học những cái chương trình của Viện Y học sự sống thì luôn luôn lưu ý cả 4 lĩnh vực. Chúng ta cần phải chăm sóc thân của chúng ta như thế nào, tâm của chúng ta như thế nào, trí của chúng ta như thế nào và cả phần linh hồn của chúng ta nữa. Chúng ta sẽ rất ít khi nghe một người bác sĩ hoặc là một ngành y tế nào nói là chăm sóc cả phần linh hồn. Nhưng riêng nền y học sự sống luôn luôn bám sát vào cả 4 yếu tố này. Cái link này mọi người đang hiểu sai và hiểu chưa đúng. Thân, tâm, trí, tất cả những cái này chỉ một phục vụ duy nhất cho cái link này tiến hóa. Cái link này đó là chúng ta tìm thấy cái ý nghĩa của cuộc đời. Cái link này đó là tìm thấy cái lý do của chúng ta tồn tại trên cuộc đời này. Cái link này đó là chúng ta kết nối giữa con người với con người, kết nối giữa con người với tự nhiên và kết nối con người với xã hội thôi, chứ không có cái gì khác cả. Và cái link này đó là cái sự cống hiến và phụng sự, là cái giá trị của chúng ta khi đến cuộc đời này mà thôi. Chứ không có cái gì là phức tạp, không có cái gì là mê tín, không có cái gì là tôn giáo ở đây hết. Chúng ta hiểu cái ý này không ạ? Đó là sự tồn tại của chúng ta khi đến cuộc đời này. Được không ạ? Đó, cho nên là làm sao để chúng ta có thể chăm sóc được cả tất cả những cái này. Vậy thì phòng bệnh chủ động. Bây giờ chúng ta này, nhiệm vụ của chúng ta này, lúc này là nói chuyện của người khác đúng không ạ? Bệnh tật đó là của nào, và bây giờ mới là đến là gì? Nhiệm vụ của mình. Một, đó là cân bằng kiềm và axit trong cơ thể là điều vô cùng quan trọng.
Hôm trước thì bác Sâm có chia sẻ cái chủ đề đó là cân bằng. Cân bằng trong cơ thể là điều kiện tiên quyết để chúng ta có được một cuộc sống hài hòa. Mất cân bằng về dinh dưỡng, mất cân bằng về axit bazơ, mất cân bằng về nội tiết tố, mất cân bằng về nội môi đều gây ra bệnh hết. Và hiện nay có một thực tế là cơ thể của chúng ta đang hàng ngày hàng giờ tạo ra axit. Một suy nghĩ tiêu cực thôi, ngay lập tức cơ thể của chúng ta tạo ra axit. Ăn một miếng thịt rồi tạo ra axit. Một suy nghĩ sai lầm thôi, nghĩ xấu cho thằng khác là ngay và lập tức tạo ra axit rồi. Không tin mọi người cứ nghĩ xấu đi thì biết. Nó có hai trạng thái để sau này chúng ta thể hiểu này. Khi mà chúng ta bức xúc, khi mà chúng ta bực bội, khi mà chúng ta tức giận, khi mà cáu gắt thì ngay và lập tức cơ thể của chúng ta sẽ tiết ra adrenaline và corticoid. Đây là những cái chất mà nó có thể làm cho cơ thể chúng ta bị rối loạn. Nhưng ngược lại, cơ thể của chúng ta sẽ tiết ra rất nhiều hormone hạnh phúc. Đó là endorphin, đó là serotonin, đó là dopamine, đó là những cái gì? Những cái hormone mà người ta gọi là hormone của trạng thái hạnh phúc. Khi mà chúng ta đang đau đầu, chỉ cần chúng ta có một cái trạng thái bình an là ngay và lập tức cơ thể của chúng ta tiết ra endorphin, tức là morphine nội sinh. Và ngay lập tức chúng ta giảm đau ngay lập tức. Hoặc đơn giản thôi, khi chúng ta chỉ cần nắm tay một người nào đó ở bên cạnh thôi, chúng ta chạm nhẹ bàn tay của chúng ta thôi, với một cái trạng thái năng lượng của yêu thương thì ngay và lập tức trong cơ thể của chúng ta nó sẽ tiết ra oxytocin. Cho nên tôi muốn chúng ta hãy quay sang người bên cạnh bắt tay. Cảm ơn bạn đã hiện diện cùng mình buổi sáng ngày hôm nay để chúng ta có thêm một cái oxytocin ạ. Chỉ cần một ánh mắt yêu thương, chỉ cần một nụ cười, một cái chạm tay thôi thì ngay và lập tức người ta đã có được một lượng oxytocin. Và đó là hormone của hạnh phúc. Cho nên chúng ta không thể, cho nên chúng ta đã thấy một thực tế thế này à. Những người nào mà bị tăng huyết áp vào bệnh viện gặp một cô y tá mà xinh, nhẹ nhàng, nói rất là truyền cảm, tay đặt cái tay rất là nhẹ nhàng, ngay lập tức huyết áp hạ. Nhưng chỉ cần tăng huyết áp thôi, vào gặp một cô vừa xấu, vừa nhăn, lại vừa cáu nữa thì ngay lập tức huyết áp tăng vọt lên. Người ta gọi là hội chứng áo blue trắng. Hội chứng áo blue có nghĩa là gì? Những người huyết áp nó hoàn toàn thay đổi tùy thuộc vào cái người đó của mình đó. Chứ còn gặp nào cô nào mà xinh, nhẹ nhàng, dễ thương, ngay lập tức huyết áp hạ. Mọi người có tin không? Không tin cũng phải tin. Đây là khoa học chứ không còn là gì. Và người ta gọi là bàn tay chữa lành. Sau này ở đây tí nữa chiều nay nếu có điều kiện thì mời quý vị sẽ xuống cái tầng 2, lên cái tầng 2 để chúng tôi tham khảo. Hiện nay chúng tôi đang triển khai một cái trung tâm chăm sóc sức khỏe và ở đó quý vị sẽ được bàn tay chữa lành của các kỹ thuật viên, chỉ cần chạm tay thôi đã cảm thấy phê rồi. Bởi vì tất cả cái năng lượng yêu thương của người kỹ thuật viên đó truyền ra cái bàn tay. Cái bàn tay đó chỉ là công cụ để kết nối trái tim của người đó với trái tim của khách hàng mà thôi. Mọi người có muốn chạm như vậy không ạ? Phê luôn nha. Vậy thì việc thứ nhất đó là cân bằng axit, thì ngay và lập tức một trong những giải pháp vô cùng quan trọng đó là kiềm hóa máu bằng các loại thực phẩm mang tính kiềm và uống nước hydrogen ion kiềm mỗi ngày. Sáng nay ai đã tự thưởng cho mình một ly nước kiềm rồi thì giơ tay.
Wow, rất là tuyệt vời ạ. Chúc mừng tất cả chúng ta bởi vì đối với bác sĩ Sâm thì việc đầu tiên sau khi ngủ dậy là uống 1 ly nước hydrogen ion kiềm thực phẩm và có pha thêm một chút nước nóng nữa để tạo ra một ly kiềm ấm, là ly nước để đánh thức cơ thể mỗi buổi sáng, là ly nước để thanh lọc đào thải độc tố buổi sáng, và ly nước để trung hòa cả cái axit dư thừa sau một đêm cơ thể tạo ra. Cho nên mọi người thấy gần 60 tuổi mà thế này có được không? Giá thế này có được không ạ? Người ta nói một câu rất là đơn giản và sau này bác Sâm sạch ruột thì khí, sạch ruột thì sáng da. Đây là một trong những khi mà quý vị chỉ cần sử dụng nước kiềm cho bác Sâm thôi, một thời gian ruột của quý vị sẽ sạch và da sẽ sáng lên từng ngày. Sau này bác Sâm sẽ có một cái chủ đề đó là gì? Sử dụng nước hydrogen ion kiềm cộng với nhìn ăn khoa học sẽ biến bất kỳ một người phụ nữ nào có được gì? Da sáng, dáng xinh và tình yêu quyến rũ. Mọi người có tin điều này không? Không cần bất kỳ một cái giải pháp gì nhé. Chỉ cần uống nước kiềm đúng cộng với nhìn ăn khoa học thì một thời gian sau là gì? Da sáng, dáng xinh và tình yêu thì gì? Quyến rũ hay không mọi người phải hỏi. Nhưng mà da sáng dáng xinh thì sẽ gì? Sẽ ngon rồi, đúng rồi. Còn tình yêu thì phải hỏi ông chồng nữa chứ. Thứ hai là luyện tập thể dục, khí công, yoga, thở. Thì cái này sau này chúng tôi sẽ có những cái chương trình để hướng dẫn cho quý vị biết cách tập thở như thế nào cho đúng, biết cách tập thiền như thế nào cho đúng. Và hiện nay có một thực tế đang rất là đau lòng. Đó là hiện nay bác Sâm cảnh báo là phong trào Pickleball đang nở rộ ở Việt Nam và là một trong những môn thể thao gây nhiều sang chấn nhất hiện nay, kể cả thể chất lẫn tinh thần. Tại sao tôi lại nói điều đó? Hiện nay sân Pickleball không phải là nơi để cho các cô gái tập nữa, mà là nơi để cho các cô gái khoe body. Đây là một thực tế đang diễn ra nhé. Tức là nó sẽ có hai thứ. Một, bác Sâm nhắc lại này, tập Pickleball hiện nay là một môn thể thao gây ra nhiều sang chấn nhất cả thể chất lẫn tinh thần. Mặc kiểu nói thì ai mà tập cho nổi. Và điều gì xảy ra chúng ta biết không ạ? Bắt đầu rạn nứt về tình cảm vợ chồng. Suốt ngày ăn rồi đi tập, nhưng mà không biết có tập trên sân hay không, tập ở chỗ đâu thì chưa biết. Chỉ có trời mới biết, đúng không ạ? Còn thường không biết được đâu. Nhưng mà cái là sang chấn về thể chất là nhiều vô cùng. Đứt gân gót này, đứt gân gối này, thoát vị đĩa đệm này, rồi chấn thương đột sống cổ này, đứt dây chằng khớp vai này. Tức là ai cũng nghĩ rằng một môn thể thao rất dễ và coi thường, không chịu học. Và cuối cùng là ẩu, làm ta hay gọi là gì? Tập ẩu, không chịu khởi động và không chịu học các động tác, mà lại còn có một cái điều thực tế là gì? Đua nhau. Tức là mình già rồi mà đu theo mấy thằng trẻ thì không bị què mới là lạ. Tức là đi đáng lẽ là người ta chơi khoảng 30 phút thôi để bảo vệ sức khỏe thôi, nhưng mà ham chơi cả mấy tiếng đồng hồ. Không què mới là lạ, chứ què là chuyện đương nhiên. Đúng không ạ? Và mọi người hãy vào cả khoa chấn thương chỉnh hình để hỏi thử là trong thời gian vừa qua cái tỷ lệ tập, nhưng mà mọi người đang tập sai bét hết. Nhớ nha bác Sâm này, tập thể dục nó sẽ có 3 thứ: tâm lực, khí lực và thể lực. Nhưng đa số hiện nay chúng ta mới chỉ tập thể lực thôi, không ai tập tâm lực cả, mà cũng không ai tập khí lực hết. Và cuối cùng dẫn tới là gì? Chân tay thì gì? To ra, mà đầu thì gì? Bé lại. Có đúng không? Tập nhiều, chân tay thì to, nhưng mà đầu thì gì? Bé như hạt mít á. Rồi, cái thứ ba nữa là thải độc mạch máu. Đây là việc làm vô cùng quan trọng.
để hạn chế được tất cả các bệnh tim mạch và hạn chế được tai biến thì việc quan trọng nhất là làm cho máu được sạch, làm cho cái lòng mạch được rộng ra, tăng cái độ đàn hồi của mạch máu. Đó mới là vấn đề tiên quyết để phòng bệnh. Trong thời gian gần đây, một trong những cái thứ vô cùng nguy hiểm đó là hạt vi nhựa. Khi mà hạt vi nhựa vào trong máu làm cho máu bẩn và dễ, tức là chúng ta cứ tưởng tượng cái mạch máu của chúng ta nó đã bị hẹp rồi, nó đã bị xơ cứng rồi, mà bây giờ cái hạt vi nhựa nhiều vào trong đó thì nó sẽ là cái vật cản mà các cái tế bào hồng cầu và bạch cầu nó sẽ lắng cằn trên đó và tạo nên cái cục máu đông, gây nên đột tử thế thôi. Cho nên việc duy nhất mà chúng ta có thể làm để phòng ngừa đột tử, phòng ngừa các bệnh lý tim mạch đó là làm thế nào để máu được sạch nhất. Làm thế nào để hạn chế các cái tình trạng cục máu đông, làm thế nào hạn chế tổn thương mạch máu, làm thế nào đừng tạo ra các cái gốc tự do ở trong mạch máu. Vậy thì chỉ có gì? 3 thứ: ăn đúng, uống đúng và thải đúng. Thì hy vọng là chúng ta sẽ biết ăn như thế nào. Thì một trong những cái giải pháp ăn mà bác Sâm muốn nhắc lại, một cái công thức vô cùng đơn giản thôi. Nhưng nếu chúng ta học được cái công thức này thôi thì chúng ta đã là gì? Một là thực vật toàn phần, tươi sống, đa dạng, đủ màu sắc, đủ mùi vị, theo vùng miền và theo mùa, chiếm từ 80% bữa ăn trở lên. Đó là bữa ăn, nhớ được chưa? Thứ hai là nhớ là với những bệnh nhân có bệnh lý về tim mạch thì bữa ăn gọi là bữa ăn cầu vồng. Xanh đỏ tím vàng nhìn có, mà ăn tốt nhất là ăn dưới dạng salad là tốt nhất. Chúng ta hiểu không ạ? Ăn dưới dạng salad là cung cấp đủ các cái hoạt chất sinh học và không đưa cái gì axit vào, cũng không đưa cholesterol vào để nó tăng mỡ máu và xơ vữa động mạch. Cái thứ tư, tuân thủ cho bác Sâm 5 chữ D thôi. Gì? Đúng, đủ, điều, đẹp, đạo. Được chưa? Sao phải giỏi thế, mọi người giỏi thế. Quá xuất sắc rồi. Và bác Sâm có thể khẳng định tất cả chúng ta ở đây là những người sẽ không bao giờ bị tai biến hết. Chúng ta có tin điều này không ạ? Bởi vì nếu chúng ta làm được điều này không bao giờ gõ cửa chúng ta hết. Và sắp tới thì Viện Y học Sự sống sẽ có một cuốn sách để tặng cho tất cả các đối tác của viện, đó là gì? Tam đức, tứ thực, ngũ sắc, lục vị, tâm và hương của người đầu bếp. Đây có thể nói là một cuốn sách mà bác Sâm đã đúc rút để viết cho chúng ta. Mà quyển sách này kể cả những cái trường dạy nấu ăn cũng chưa bao giờ biết đâu. Hỏi các chuyên gia giảng dạy về đầu bếp cũng không biết. Chúng ta hãy chờ cái phiên bản này của viện nhé. Tất cả những cái phiên bản này chỉ dành tặng cho những người là thành viên của viện, đã qua những cái level cơ bản rồi thì khi đó mới được nhận những cái cuốn sách này. Hoàn toàn miễn phí. Nhớ ạ, viện sẽ tặng miễn phí cho quý vị cuốn sách Tam đức, tứ thực, ngũ sắc, lục vị, tâm, hương của người đầu bếp. Đây là cái quyển sách vô cùng giá trị cho chúng ta. Bởi vì khi mà chúng ta hiểu được cái này á thì gì? Chúng ta ăn đúng, uống đúng và chúng ta gì? Thải đúng. Và sắp tới thì chúng tôi đang có tổ chức, dự kiến là cuối tháng 11 sẽ có một cái chương trình hướng dẫn cho quý vị thực hành các nguyên lý vận hành cơ thể người, được tổ chức tại Vũng Tàu. Ai mong muốn tham gia cái chương trình này? Tức là hướng dẫn cho quý vị thực hành những cái điều mà quý vị đã gì? Đã được học. Thở như thế nào cho đúng, đi bộ như thế nào cho đúng, ăn như thế nào cho đúng, uống như thế nào cho đúng, ngủ như thế nào cho đúng, nhìn như thế nào cho đúng. Đơn giản vậy thôi. Và chúng ta hoàn toàn có thể quản trị được sức khỏe của mình. Không có cái gì là phức tạp, được không ạ? Đôi khi những cái mà bình thường quá thì đôi khi chúng ta lại gì? Coi thường. Nhưng mà chúng ta hãy quay trở về với cái này, được không ạ? Đó. Rồi phục hồi toàn diện, phục hồi thân thể này, chăm sóc tâm lý này,
huấn luyện về trí tuệ này và chữa lành về tâm linh. Tất cả những cái này chúng ta đều phải quan tâm hết. Và một người nào đó bị một cái bệnh gì đó không phải tự nhiên đâu. Cái bệnh của chúng ta sẽ có 4 thứ: thân bệnh, tâm bệnh, trí bệnh và nghiệp bệnh. Hôm trước chúng ta có học cái quy luật đúng là gì? Nhân, duyên, quả và nghiệp. Không hề đơn giản. Chúng ta đã gieo cây nhân gì và cái duyên đó chúng ta đặt như thế nào? Cái miệng của chúng ta đã ham ăn, lại suốt ngày vợ cho ăn ngon nữa, thì tăng mỡ máu là chuyện đương nhiên. Chúng ta hiểu không ạ? Mình thích ăn ngon, vợ lại nấu ăn ngon cho mình nữa. Nhưng mà hãy nhớ hai chữ thôi: ngon nhưng mà phải gì? Ngon nhưng mà phải lành. Có hai chữ đơn giản ạ. Ăn ngon nhưng mà phải gì? Lành. Ngon là cả một nghệ thuật, còn lành là cả một khoa học. Chúng ta hiểu không ạ? Đó, thì sau này có điều kiện để chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn trong buổi này. Đó. Vậy thì dinh dưỡng chữa lành này, nên ăn này, đó, nên hạn chế này: muối, đường, chất béo xấu, thức ăn nhanh, thịt đỏ, mỡ động vật, đồ uống có cồn. Ở đây bác Sâm có nói một câu: tất cả mọi loại nước ngọt hiện nay đóng lon đóng chai thì xin quý vị đừng cho con cháu của mình dùng, bởi vì nó không tốt như người ta nói. Trong đó nó là một loại thức uống mà độ pH của nó có thể xuống tới 1, 2, tức là một loại thức uống rất chỉ axit. Thứ hai, đường ở trong đó là đường gì? Đường hóa học. Thứ ba, có chất gì? Có bảo quản không? Có hương liệu tổng hợp không? Tất cả những thứ đó người ta gọi là đai water, nước uống để chết, chứ không phải nước uống để sống. Không phải là light water mà là die water. Cho nên nếu như thương yêu mình, thương yêu con cháu của mình thì cố gắng đừng cho con cháu uống nước ngọt có ga. Tốt nhất chỉ có 2 thứ, 3 thứ mà chúng ta nên khuyên cho con cháu. Một là các loại nước ép rau củ quả, uống hoa quả, đó là loại gì? Số 1 hiện nay. Thứ hai là nước hydrogen ion kiềm, nhưng nước hydrogen ion kiềm phải là nước kiềm chữa lành. Và thứ ba đó là nước tinh khiết. Đó là 3 loại nước mà bác sĩ Sâm khuyên mọi người hãy dùng. Được không hả? Được không? Vậy thì nói đến nước thì xin phép bác Sâm uống một ly nước kiềm cái đã. Mời cả nhà, phía sau có nước kiềm, mời mọi người uống nước kiềm ạ. Khi mà phân tích cái nước ngọt có ga hiện nay, chúng ta có biết là tại sao cái ga là cái gì không? Khi mà chúng ta bật cái lên cái đó, ga là cái gì? Là gì? Là gì? CO2. Nó bơm nén CO2 vào đó và nó tạo ra axit H2CO3, là một loại nước mang tính axit. Uống nhiều nó sẽ làm hại dạ dày, nó sẽ làm cho loãng xương, nó sẽ làm cho cạn thận, nó sẽ làm cho gì? Cơ thể bị nhiễm axit rất là trầm trọng. Đó là chưa kể các chất bảo quản, chưa kể cái đường hóa học và hương liệu tổng hợp, đều là những chất mà có thể giết dần giết mòn chúng ta mà thôi. Mọi người thử hôm nào lấy cái lon Coca đổ vào trong bồn cầu á, nó sạch tinh luôn. Vâng. Vậy thì nước hydrogen ion kiềm mà bác sĩ Sâm nói đó là gì? Nó một là chống oxy hóa, loại bỏ gốc tự do. Thứ hai là trung hòa axit. Thứ ba là cải thiện tuần hoàn, làm cho máu loãng hơn, giảm kết tập tiểu cầu và làm cải thiện lưu thông mạch máu não, là một trong những biện pháp vô cùng đơn giản để hạn chế hình thành cục máu đông. Hãy nhớ cho bác Sâm, một trong những phương pháp vô cùng đơn giản để hạn chế cục máu đông và làm cho máu loãng sạch hơn, đó là ngủ dậy uống 300 ml nước hydrogen ion kiềm, sau khi ngủ trưa dậy uống 300 ml nước hydrogen ion kiềm, trước khi đi ngủ 1 tiếng uống 1 ly nước 300 ml nước hydrogen ion kiềm. Đó là một trong những biện pháp vô cùng đơn giản
nhưng nó lại hiệu quả để gì? Trung hòa các gốc tự do, cân bằng axit bazơ và làm cho cái mạch máu này gì? Loãng hơn và nó không gì? Không kết dính tiểu cầu. Tức là cả cái tiểu cầu, tức là cả cái tế bào hồng cầu, tiểu cầu nó vón lại, thế sau đó là hồng cầu nó vón lại và tạo nên cục máu đông. Và 80 đến 85% tai biến chủ yếu là do tắc mạch não, do cục máu đông. Như vậy chúng ta hiểu cái này nhá, nó vô cùng quan trọng. Một ly nước mỗi ngày chúng ta có thể cứu được chính tính mạng của mình. Được không? Đó. Vậy thì liều lượng này 1,5 đến 2 lít một ngày buổi sáng sau khi ngủ dậy này. Đó, thì chúng ta chỉ uống, lúc đầu thì có thể uống 8,5, sau đó có thể tăng lên 9,5 hoặc 9 chấm, để chúng ta sẽ dùng. Và những người mà tăng mỡ máu, những người mà đái tháo đường, những người mà gan nhiễm mỡ thì bác Sâm khuyên đó là hãy sử dụng phương pháp nhìn, ăn và uống nước hydrogen ion kiềm. Cố gắng là chúng ta nhìn ăn. Khi đầu thì chúng ta nhìn ăn là 16/8, sau đó chúng ta nhìn ăn 23/1, sau đó chúng ta nhìn ăn 1 ngày, sau đó chúng ta có thể nhìn ăn 3 ngày. Nhìn ăn 3 ngày, nhìn ăn 72 giờ cộng với nước hydrogen ion kiềm là một trong những giải pháp vô cùng quan trọng để dọn rác ở trong tế bào và kiềm hóa máu. Nó vô cùng đơn giản. Bác Sâm nói là không có cái gì mà đơn giản mà rẻ tiền như cái biện pháp vừa nhìn ăn mà uống nước kiềm cả. Có tốn kém không? So với tất cả các phương pháp nhưng nó lại vô cùng hiệu quả. Hôm sau thì bác sĩ Sâm sẽ chia sẻ cho chúng ta phương pháp đó là gì? Các phương pháp nhìn ăn khoa học. Bởi vì hiện nay chúng ta đã có hai cái thái cực. Một là có rất là nhiều người là nói là nhìn ăn là tốt, nhưng mà hiện nay ngành y có một số người ta chưa công nhận và người ta nói là nhìn ăn như vậy là có chết à, hạ đường huyết như thế này đủ thế kia, đúng không? Thì hôm sau có điều kiện thì bác sĩ Sâm sẽ chia sẻ cho chúng ta một chủ đề đó là các phương pháp nhìn ăn khoa học để kích hoạt cơ chế autophagy, để kích hoạt cơ chế tế bào chết theo chu trình và để kích hoạt cơ chế tạo tế bào gốc nội sinh trong cơ thể. Và đây chính là những cơ chế để giúp cho cơ thể của chúng ta tái sinh và tự chữa lành. Nó vô cùng tuyệt vời đấy. Cho nên hãy yên tâm tin tưởng là những người nào thì nhìn ăn và uống nước kiềm. Vậy thì đó, đối với tai biến mạch máu não thì chúng ta nhớ cho đó là gì? Giai đoạn cấp tính thì chúng ta phải nhanh chóng tới bệnh viện để cho bệnh viện giúp cho chúng ta qua khỏi cơn gì? Cấp tính. Và sau khi ra khỏi cơn cấp tính thì chúng ta phải sử dụng y học sự sống để chăm sóc một cách toàn diện cả thân, cả tâm, cả trí và linh hồn. Và điều quan trọng nhất là làm thế nào để cho mạch máu của chúng ta được sạch, làm thế nào cái lòng mạch của chúng ta được rộng ra, làm thế nào cái độ đàn hồi của mạch máu được tốt nhất, đó mới là cách dự phòng tốt nhất. Cho nên là gì? Chỉ cần ăn đúng, uống đúng và thải đúng thì chúng ta có thể hoàn toàn dự phòng được gì? Đột quỵ. Được không ạ? Và một lần nữa thì xin cảm ơn tất cả mọi người đã chú ý lắng nghe. Và không biết là có ai có câu hỏi gì cho bác Sâm không? Và nếu vậy thì nếu như có ai có vấn đề gì thì cuối buổi thì có thể mời lên phòng bác sĩ Sâm gặp nhé. Ok, một lần nữa thì xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người ạ.